Người phụ nữ đi xe hơi khóc nức nở khi thấy chồng cũ đưa con gái đi học dưới trời mưa tầm tã. Câu chuyện đằng sau khiến cộng đồng mạng tranh cãi. 2 năm sau ly hôn, người phụ nữ vô tình bắt gặp cảnh tượng chồng cũ chạy xe máy chở con gái nhỏ dưới cơn mưa tầm tã. Ngồi trong xe hơi ấm áp, cô không kìm được nước mắt, nhưng điều khiến dân mạng dậy sóng không phải là nỗi đau của cô, mà là câu chuyện đầy trớ trêu phía sau. Trước đây, vì sự chênh lệch giàu nghèo, người đàn ông ấy từng bị bố vợ sỉ nhục là kẻ ăn bám, để rồi cuộc hôn nhân tan vỡ dù cả hai vẫn còn yêu. Hậu ly hôn, anh giành quyền nuôi con, chấp nhận cuộc sống chật vật nhưng thanh thản. Người vợ mong muốn tái hợp, hy vọng chồng cũ quay về xin lỗi bố mình, nhưng phản ứng của cộng đồng mạng lại hoàn toàn trái ngược. Bị đuổi đi nhục nhã, giờ lại phải cúi đầu xin lỗi, hoang đường, một cư dân mạng phẫn nộ. Bên cạnh đó, nhiều người đặt câu hỏi cay đắng, mẹ khóc trong xe hơi, còn con thì dầm mưa, vậy ai mới là người thực sự đáng thương?